Nếu một ngày bạn đang chơi đùa bên ngoài, xung quanh là địa hình bằng phẳng, tầm nhìn rộng rãi, bỗng nhiên có một quả lựu đạn đã bị rút chốt lăn đến ngay dưới chân bạn, bạn nghĩ mình nên làm gì để có cơ hội sống sót cao nhất? Phản xạ đầu tiên của rất nhiều người là nhanh chóng nhặt lựu đạn lên rồi ném đi. Nhưng trong thực tế, hành động này không hề dễ dàng thực hiện. Ví dụ, trong Thế chiến thứ hai, loại lựu đạn Mark II được sản xuất nhiều nhất. Khi kẻ địch rút chốt an toàn và ném ra, ngay khoảnh khắc buông tay, cò lựu đạn bắn ra, va chạm vào mồi lửa, kíp nổ được kích hoạt, bắt đầu đếm ngược 4 giây cho đến khi phát nổ. Khi nó lăn đến chân bạn, có thể chỉ còn khoảng 1 giây. Trong thời gian cực ngắn đó, bạn phải phát hiện ra nó, nhặt lên và ném đến một khoảng cách an toàn, tỷ lệ thành công gần như cực kỳ thấp. Nếu khi phát hiện ra lựu đạn bạn lập tức chạy ra xa rồi lao người xuống đất, thì với một người bình thường, hoàn toàn có thể trong 1 đến 2 giây kéo giãn khoảng cách ra 4 đến 5 mét. Bề mặt lựu đạn Mark II có khắc các rãnh tạo mảnh vỡ. Khi phát nổ, nó có thể tạo hơn 40 mảnh văng ra đều khắp các hướng. Thế nhưng, tư thế nằm sấp, gót chân hướng ra sau sẽ giúp bạn giảm tối đa diện tích cơ thể phơi bày trong vùng nổ. Ở khoảng cách này, khả năng bạn bị mảnh văng trúng dưới 1%. Giờ đổi tình huống, nếu bạn đang chơi bên bờ ao, bỗng có 2 quả lựu đạn từ đâu ném đến, một quả lăn ngay dưới chân, một quả rơi xuống nước. Khi nhìn rõ tình hình, bạn sẽ chọn chạy ra xa rồi nằm xuống, hay nhảy sang trái xuống nước. Nếu bạn chọn nhảy xuống nước, khả năng bị mảnh văng gần như bằng không, bởi vì sức cản của nước lớn gấp 800 lần so với không khí. Thí nghiệm cho thấy ngay cả với AK-47 có sức công phá lớn, tầm bắn hiệu quả dưới nước cũng chỉ chưa đến nửa mét. Vì vậy, các mảnh văng từ lựu đạn nổ dưới nước hoàn toàn không thể đe dọa bạn. Vậy nhảy xuống nước có phải lựa chọn tốt nhất không? Chưa chắc. Nếu bỏ qua tác động của mảnh văng, khi lựu đạn Mark II nổ trên đất liền, phạm vi gây sát thương của sóng xung kích chỉ khoảng 1,5 mét. Do không khí dễ bị nén, sóng xung kích vượt quá phạm vi đó sẽ nhanh chóng giảm áp xuống mức rất thấp, khó gây tổn thương chí mạng cho con người. Nhưng dưới nước thì hoàn toàn khác. Khi nổ, do nước khó bị nén, năng lượng của sóng xung kích truyền đi rất xa. Cơ thể người có miệng, mũi, phổi, dạ dày đều chứa nhiều không khí, giống như một quả bóng nửa nước nửa khí. Khi sóng xung kích tác động vào quả bóng, phần không khí bên trong bị nén lại, bề mặt bị kéo xé và biến dạng dưới áp lực bất thường. Mà nội tạng của con người như tim, gan, phổi lại kém đàn hồi hơn quả bóng rất nhiều. Có thể tưởng tượng được, nếu lúc đó bạn ở trong nước, sóng xung kích sẽ làm nát bét các cơ quan chứa không khí bên trong cơ thể. Tóm lại, nếu bạn chọn lao lên phía trước rồi nằm xuống đất, bạn chỉ có 1% nguy cơ bị mảnh văng đe dọa. Nhưng nếu bạn chọn nhảy xuống nước, bạn có khả năng sẽ phải vĩnh viễn nằm lại dưới đó. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.